Cái âm gõ này, cái cảm giác gõ này là thứ mà rất nhiều anh em đang tìm. Và đây là Brick 75, một chiếc bàn phím khung nhôm CNC và có độ hoàn thiện tốt nhất tầm giá 2 triệu. Mình rất thích cái tạ này, nhìn nó rất đơn giản nhưng lại rất sang trọng và tinh tế. Video này thì mình sẽ build Brick 75 với bộ keycap SA PBT chắc, một bộ keycap không những đẹp mà lại còn cho âm gõ cực kỳ đặc biệt. Còn đây là Switch Patron Full Sky, mình đã loop và phim cẩn thận. Và cuối cùng là sound test của em nó.